Việt Nguyễn mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Chỉ cần có muối hạt và chanh sẽ tạo ra một công cụ tuyệt vời và hữu ích, giúp cho cuộc sống của mỗi gia đình mỗi ngày được tốt hơn. Nếu cô chú, anh chị em mình yêu thích công cụ từ muối và chanh thì cùng mình thực hiện cách làm. Trước tiên, mình sẽ sử dụng 2 muỗng canh muối hạt. 2 muỗng canh vung như vậy, nó tương đương khoảng 30 gram. Chanh thì mình sẽ sử dụng 1 trái. Mình dùng một cái trái hơi to để nó đủ cái lượng nước. Cái trái chanh này mình sẽ cắt ra làm 2 cách. Cách thứ nhất là mình sẽ cắt dọc, và cách thứ hai là mình sẽ cắt ngang, để xem là cái cách nào mình thu lượng nước về nhiều hơn. Để Việt Nguyễn sẽ vắt trước cái miếng mà cắt dọc nha. Cái miếng chanh mà mình cắt dọc thì cái muối của nó không có lòi ra bên ngoài, tức là cái lượng nước nó sẽ thu về nhiều hơn. Giờ mình sẽ vắt cái miếng cắt ngang nè. Anh chị mình có thể thấy những cái muối chanh nó chườm ra bên ngoài hết, nên cái lượng nước thu về nó sẽ ít hơn. Có những cái video trước Việt Nguyễn cắt dọc cái miếng chanh có nhiều bạn la nói trái chanh mà không biết cắt nữa thì làm gì ăn. Buồn ghê luôn á. Theo cô chú, anh chị mình thấy cắt như thế nào là đúng thì cho Việt Nguyễn biết luôn nha. Cái vỏ chanh này mình cũng chừa lại, lát nữa mình sử dụng tiếp. Bước tiếp theo, mình sẽ sử dụng khoảng nửa muỗng canh bột baking soda. Nếu như ở nhà mình không có bột baking soda thì một lát nữa mình sẽ có một cái nguyên liệu khác để thay thế. Bột baking soda nó gặp nước cốt chanh, nó phản ứng hóa học, nó sôi lên chút xíu là nó hết à. Mình chịu khó mình khuấy một chút xíu để không thôi nó trào ra bên ngoài. Như lúc đầu Việt Nguyễn cũng có nói, nếu mình không có cái bột baking soda thì mình sẽ thế vô cái kem đánh răng, vì thành phần trong kem đánh răng nó có chứa bột baking soda. Những cái vật dụng trong gian bếp của gia đình mình xài lâu ngày nó dơ, gồm có thớt nè, đũa muỗng. Khi mình vệ sinh nó cũng rất là khó khăn, và nó cũng không thể nào sạch hết được. Giờ mình sẽ lấy cái ống hộp này, mình sẽ quét lên trên cái phần mặt thớt. Cô chú anh chị mình theo dõi video, một lát nữa mình sẽ thấy được cái công cụ này nó mạnh mẽ như thế nào. Nó sẽ loại bỏ những cái chất dơ trên cái tấm thớt này một cách rất là mạnh mẽ, không còn một cái dấu vết nào luôn. Để không phải chà rửa chỉ mất công, mình cho cái tấm thớt này vô trong cái nồi luôn. Giờ những cái muối chanh mà nó còn dư lại mình cho hết vô nồi luôn. Mình cho nước vô. Mình sẽ chế nước vô cho nó xăm xắp cái tấm thớt. Ở bên trên cái tấm thớt mình sẽ lấy một cái vật nặng nè, mình đè xuống, hoặc là mình lấy cái chén nước mình để lên vậy luôn. Mình nấu cái phần nước này ở trên bếp. Khi mình thấy cái nước trong nồi nó sôi như vậy nè, lúc này mình sẽ đậy nắp lại và mình sẽ nấu khoảng chừng 10 phút. Sau 10 phút mình sẽ mở nắp ra và mình sẽ kiểm tra. Để Việt Nguyễn sẽ múc cái phần nước này lên, anh chị em mình cùng xem nha. Những cái chất dơ nó được đẩy ra bên ngoài. Cô chú anh chị em mình thấy cái nước này nó dơ ghê chưa? Mình mở cái nắp ra rồi,
Và bây giờ tiếp tục mình sẽ nấu thêm 10 phút nữa. 10 phút của lần thứ hai này, anh chị em mình sẽ thấy cái hiệu quả nó cao như thế nào nè. Thì mình cùng đón xem video nha. Mình nấu cái tấm thớt trên bếp thêm 10 phút nữa. Cô chú anh chị em mình có thể thấy cái phần bọt á, nó nổi lên rất là dơ luôn. Cái phần bọt này y như là lúc mà mình luộc thịt vậy đó. Những cái chất dơ nó chứa đọng trong cái tấm thớt á, lúc này nó được đẩy ra hết bên ngoài luôn. Công cụ muối và chanh, cô chú anh chị em mình thấy có hiệu quả không nè? Nếu yêu thích video thì cho Việt Nguyễn xin một cái đăng ký và một cái like, vì điều đó là động lực để mình có thể ra nhiều video tốt hơn. Giờ mình sẽ lấy cái tấm thớt ra và cho nước vô. Mình chà rửa lại cái tấm thớt cho nó sạch. Để bây giờ mình sẽ rửa sạch cái tấm thớt rồi mình sẽ phơi khô. Cô chú anh chị em mình sẽ thấy cái kết quả của nó như thế nào nè. Mà Việt Nguyễn bảo đảm mình làm theo cái hỗn hợp này, tất cả các cái vật dụng trong gia đình lúc nào nó cũng sạch sẽ. Bây giờ mình sẽ đem ra mình phơi chút xíu cho nó khô để kết quả nó như thế nào nè. Cô chú anh chị em mình cũng thấy cái tấm thớt nó có một cái sự thay đổi rất là rõ rệt. Cái tấm thớt lúc đầu mình chưa có xử lý qua hỗn hợp á, nó đen quá chừng luôn. Còn khi mình xử lý qua hỗn hợp rồi, nó rất là sạch sẽ và trắng. Còn những cái đốm đen này là do nó bị cháy á, do nó gần lửa nó cháy nó bị đen. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ công cụ từ muối và chanh rất là hiệu quả. Đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.